Mặc dù lần đầu tiên cất cánh cách đây gần 70 năm, B-52 có thể thích ứng vẫn bắt kịp với sự phát triển của vũ khí dẫn đường chính xác và nó cũng mang theo một số vũ khí quan trọng chỉ có trong trang bị của không quân Mỹ. Mới đây, Lầu Năm Góc đã trình diễn vũ khí của pháo đài bay này tại căn cứ không quân Barksdale ở Louisiana. Điều gây ấn tượng và trái ngược với bộ 3 máy bay ném bom chiến lược của Nga là sự kết hợp đa dạng giữa vũ khí hạt nhân chiến lược và chiến thuật thông thường dành cho B-52H và khả năng tích hợp một số loại vũ khí dẫn đường chính xác. Trên hình ảnh, ở trung tâm phía trước, có lẽ là vũ khí tinh vi nhất của B-52, tên lửa phòng không đối đất liên hợp AGM-158 hay JASSM, một loại tên lửa hành trình đặc biệt, là vũ khí tối quan trọng đối với B-52. Giờ đây, khi các biến thể thông thường của tên lửa hành trình phóng từ trên không ALCM, phiên bản AGM-86C và D đã bị loại biên. Nó là vũ khí tấn công đất đối phi hạt nhân duy nhất ngoài tầm nhìn hiện được chứng nhận để sử dụng cho máy bay, kể cả trên các bệ phóng kiểu tan trống CRL, được đặt bên trong các khoang chứa bom. B-52 đã bổ sung JASSM trên CRL vào năm 2016, nâng số lượng tên lửa mà nó có thể mang theo từ 12 trước đây chỉ mang trên giá treo cánh lên 20 quả. Trong khi tên lửa AGM-86BD đã bị loại biên, một biến thể ALCM khác là AGM-86B mang đầu đạn hạt nhân vẫn được sử dụng. Máy bay B-52H sẽ không mang bom hạt nhân và trong tương lai, một tên lửa hành trình gắn đầu đạn hạt nhân mới, tên lửa tầm xa ngoài tầm nhìn LRSO, hiện đang được phát triển để thay thế AGM-86B. 8 quả AGM-86B được gắn trên CRL phía trước mỗi máy bay và 12 quả trên hai giá treo cặp có thể được mang trên mỗi giá treo ở hai điểm cứng dưới cánh. Được gắn đầy đủ, một chiếc B-52H có thể mang theo 20 quả loại này. Mỗi loại có một đầu đạn với nhiều lựa chọn công suất, từ 5 đến 150 kiloton. Bên trái là các vũ khí công nghệ cao khác, không phải là vũ khí tấn công mà là mồi phóng từ trên không thu nhỏ A160 hay MALD. Về cơ bản là một tên lửa hành trình mini, dùng để đánh lạc hướng và đánh lừa hệ thống phòng không đối phương, giúp B-52 và vũ khí của nó tiếp cận mục tiêu. Bên cạnh MALD, từ trái sang phải, là quả bom dẫn đường bằng laser loại Pathway nặng 500 pound không có bộ ổn định phía trước và một loại bom Pathway nặng 2.000 pound có phần dẫn hướng phía trước. Bên phải là bộ ba đạn tấn công trực tiếp liên hợp khác nhau, hay còn gọi là JDAM, với JDAM loại 2.000 pound lớn hơn ở bên trái. Sau đó là JDAM dẫn hướng bằng laser LJDAM loại 500 pound. Và cuối cùng là JDAM loại 500 pound.